Bộ phim hôm nay tôi muốn kể cho các bạn nghe hay lắm đấy. Chuyện bắt đầu như thế này, trên một con đường làng quê ở Nhật Bản, nhân vật nam chính là một người đàn ông, chúng ta cứ gọi anh ta là A Kiệt nhé. Tại sao lại gọi là A Kiệt? Vì ngoài đời thực tôi có một người bạn tên A Kiệt, thật ra tôi không nghĩ ra tên nào khác nữa. Chuyện là cuối tuần này được nghỉ, A Kiệt bèn tính đưa vợ và đứa con gái đang ngủ trưa ấy chưa dậy kịp về quê thăm bố mẹ cho vui cuối tuần. Đi được nửa đường rồi thì A Kiệt ngồi trên xe cứ bận rộn xử lý công việc, cứ lúi húi gõ trên máy tính không chịu nghỉ. Cái máy tính cùi của anh ấy mà mạng đường thì lại chập chờn. Bèn nói với vợ rằng không ổn rồi, có file gấp cần gửi mà gửi không được, em quay đầu xe lại giúp anh đi, tìm cái bốt điện thoại công cộng nào đó để anh gửi cái. Vợ anh nghe vậy hơi bực bội một chút, ý là lần nào ra ngoài anh cũng phải làm việc cho bằng được vậy, hết chuyện này tới chuyện kia, tẻ nhạt chán ngắt, không có tí hứng thú nào hết, mà quay đầu xe còn mấy cây số nữa chứ. Dù cảm giảm em ơi, tin tức trên tờ báo đó viết gì? Xe con bị xe tải tông mạnh, con gái 5 tuổi thiệt mà. Khi anh từ từ mở tờ báo ra, A Kiệt cảm thấy đầu óc choáng váng. Các bạn đoán xem, đứa bé gái trong ảnh trên báo chính là con gái anh ấy, bé Mơ. Thời gian xảy ra tai nạn trên báo, ngày giờ ghi rõ ràng hết sức, chính là tối nay lúc 8 giờ. Anh vén tay áo lên nhìn đồng hồ, 7 giờ 59 phút. Chết rồi, còn chưa đến 1 phút nữa. Nói thật, nếu là người bình thường nhìn thấy cái này, mà ảnh con gái mình còn in trên đó nữa, bạn không biết thật hay giả đi nữa, bạn chẳng phải lao ra xem hay sao? Đúng vậy, anh không từ từ gọi vợ lại kiểu như ơi em ơi nhìn này, ơi em coi tờ báo này có buồn cười không, hình con mình còn đăng trên đây này. Vợ anh nhìn thấy cảnh đó thì gần như sụp đổ, không chịu nổi nữa rồi, gần như khóc ngất đi. A Kiệt cũng quỳ xuống đất, mắt trợn tròn không dám tin vào mắt mình. Cái này là cái gì? Thời gian, địa điểm trong báo, nguyên nhân tai nạn không sai một chút nào, khớp hết cả. Chơi sập rồi. Chẳng bao lâu cảnh sát đã tới, cảnh sát rồi phóng viên. Nữ phóng viên đài phát thanh đang tường thuật trực tiếp, nói rằng vào lúc mấy giờ tại nơi này, tài xế xe tải lái xe khi buồn ngủ gây ra tai nạn giao thông, một cô bé xấu số đã thiệt mạng, người cha hoàn toàn không sao. Không biết sao lại thế, đứa trẻ còn đang khóc kìa kìa. A Kiệt vội lao tới, nãy là hắn giết luôn, đã có 4 cô gái chết dưới tay hắn rồi. Phía cảnh sát cũng không có một manh mối nào, mãi mà vẫn chưa bắt được tên này, khiến cả vùng hoang mang không yên. Hôm đó đang dạy, A Kiệt đang giảng bài cho học sinh thì phát hiện trong lớp có một em học sinh tên Haruko, một cô gái đang ngồi lơ đãng thất thần, khá kỳ lạ, cứ ngửa đầu lên nhìn chằm chằm lên trần nhà. Lúc đầu A Kiệt cũng không để ý lắm, đến khi ngẩng đầu lên lần nữa, lần này không nhìn trần nhà nữa mà đang nhìn thẳng vào anh. Cái nhìn đó trống rỗng lạnh lẽo như muốn giết anh vậy. Trong khi đó ở phía này, người vợ thì cứ ngơ ngẩn ngày nào cũng báo. Tôi chỉ muốn hiểu rõ cái tờ báo đó rốt cuộc ra sao, liệu có thật thứ đó không? Người thầy thấy vợ anh cũng tội nghiệp, bèn kể cho nghe. Nói rằng loại báo có thể báo trước cái chết của người thật ra là có tồn tại và đã có từ nhiều năm trước rồi. Người tiếp xúc với nó không chỉ có gia đình anh chị thôi đâu. Thứ đó sẽ tự động bay đến trước mặt ngươi, có số mệnh phải chết. Ai nhìn thấy tờ báo đó thì giống như thần chết đã gõ cửa vậy. Chuyện sắp xảy ra dù có muốn ngăn cũng không ngăn được. Nói đến đây người thầy bắt đầu hứng khởi kể tiếp. Nói trước đây có một cụ già rất ngưỡng mộ ông, tên là Quy Điền, từng nhận được tờ báo tiên tri đó. Lúc đó cụ cũng không tin, nhất định phải điều tra xem sao. Sau đó người này biến mất tích hoàn toàn, không biết đi đâu mất. Vì vậy thầy khuyên chị đừng có điều tra nữa. Cùng lúc đó phía A Kiệt cũng bắt đầu xảy ra chuyện kỳ lạ. Hôm đó đang ngồi chấm bài, một đồng nghiệp hỏi A Kiệt rằng trường đang tổ chức hội thảo, anh có tham gia không? Tự nguyện thôi. Anh nghĩ bây giờ anh còn tâm trí đâu để nghĩ những chuyện đó. Anh liền nguột ngoạc viết là ngày mai bị đau bụng không đến được. Nhưng chưa đầy vài phút sau, cũng người đó, cũng tờ phiếu đó, cũng câu hỏi đó lại đến thêm một lần nữa. A Kiệt bị hoa mắt chóng mặt nhưng anh cũng không suy nghĩ nhiều, cứ tiếp tục chấm bài thôi. Nhưng khi chấm tới bài của Haruko thì anh giật mình. Chuyện gì vậy? Trong quyển bài của Haruko nộp một tờ giấy trắng hoàn toàn, nhưng lại viết một hàng chữ to: ngày 14 lúc 1 giờ chiều, tên sát nhân hàng loạt sắp giết nạn nhân thứ 5. Trước đó chẳng phải đã giết 4 người rồi sao? Cô gái sắp bị giết tên là Mai Tuyết, tên cũng được ghi rõ. A Kiệt toàn thân nổi gai, anh nghi ngờ rằng Haruko cũng có thể nhìn thấy tờ báo tiên tri đó. Sau khi tan học về đến nhà, một tờ báo xẹt vào từ khe cửa, nhưng đây là tờ báo bình thường. Không phải tôi đã nói bao nhiêu lần rồi, tôi không cần báo, con cứ nhét vào nhà tôi là sao? Anh không tin anh nhét thêm lần nữa tôi giết. Nhưng khi anh bình tĩnh lại đọc tờ báo viết gì? Hôm nay xảy ra một vụ án mạng, chính là vụ giết người thứ 5 mà Haruko đã nói. Nạn nhân tên Mai Tuyết, lần này thời gian địa điểm cũng khớp hết. Chuyển sang phía vợ anh ở nhà, bỗng nhận được một cuộc gọi từ người thầy. Nhấc máy lên thì đầu kia cứ ú ớ, nghe không rõ, không biết người kia đang nói gì, hình như tín hiệu yếu hay sao đó. Dí dào chỉ nghe được 2 chữ, chạy nhanh đi. Nhưng các bạn hay xem phim đều biết, thường trong tình huống như thế này khi nghe bảo chạy nhanh đi thì nhất định sẽ không nghe lời.
Vợ anh đêm hôm đó lái xe thẳng đến nhà người thầy. Đến nơi thì cửa không khóa, vừa bước vào cứ gọi hỏi thăm mãi mà chẳng ai trả lời. Trong nhà bừa bộn lộn xộn hết, trên sàn có vứt một tấm ảnh ý niệm mờ mờ ảo ảo như thể có một khuôn mặt người. Khi lên đến lầu 2 thì cả phòng chất đầy những tờ báo tiên tri, tài liệu hồ sơ các loại. Chuyện là thế này, thật ra người thầy này nhiều năm nay cũng đang bí mật điều tra về tờ báo tiên tri. Có lẽ sau khi Quy Điền mất tích ông cũng muốn tìm hiểu. Lúc khắp người nổi đầy những đốm đen, trong tay vẫn còn nắm chặt một tấm ảnh. Cô vất vả mãi mới lấy được tấm ảnh đó ra. Cô nhìn kỹ, choáng váng, chẳng phải chính là chồng cô A Kiệt đó sao? Khi lên xe rồi cô liền gọi điện cho A Kiệt ngay, ý là muốn đến nhà anh tìm. A Kiệt nghe thấy người vợ đã lâu không liên lạc gọi cũng khá vui, bụng nghĩ đêm khuya mà đòi ghé thăm thế này chắc có chuyện rồi. Trong lòng đã chuẩn bị sẵn, cúp máy xuống hiệu thuốc chuẩn bị đổ. Nhưng khi vợ nói là muốn tìm anh để nói chuyện về tờ báo, A Kiệt lập tức nóng mặt. Anh nói mày có điên không đấy? Tao đã nói bao nhiêu lần rồi tao không có liên quan, sao cứ không chịu tin vậy? Khi vợ anh còn đang nói chuyện bên kia thì A Kiệt đã cúp máy mất rồi, bực mình quá. Đến hôm sau A Kiệt chủ động đến trường tìm Haruko, định hỏi xem chuyện gì xảy ra, ý là làm sao em có thể dự đoán được vụ án mạng vừa rồi. Chưa kịp mở miệng hỏi, Haruko đã nói trước, em cũng giống thầy, đã nhận được tờ báo đó rồi, thôi đừng vùng vẫy nữa, bỏ đi thôi, những gì phải xảy ra thì không tránh được đâu. A Kiệt nghe câu đó như sét đánh ngang tai, cũng chán nản hẳn. Đêm về đến nhà, ngồi trước tivi xem video kỷ niệm của con gái, đang ngồi đau lòng thì một tờ báo xẹt cái đánh vào giường. Anh nhích lại xem kỹ, mắt trợn lên tròn vo. Trên đó viết gì? Nạn nhân thứ 6 chính là Haruko. Anh nhớ ngay đến cảnh con gái anh chết cháy trong xe năm đó. Anh có thể ngồi nhìn học trò của mình cũng chết trước mắt không? Thế là A Kiệt lao như điên ra khỏi nhà, chạy thẳng đến nhà Haruko. Đến cửa nhà Haruko chưa kịp bước vào đã nhìn thấy cô học trò rồi. Haruko chẳng nói gì, chỉ lắc đầu nhìn anh rồi một cái biến mất trước mắt anh. Người không thấy đâu nữa. Anh liền quay lại tính đỡ Haruko dậy. Anh cứ tưởng lời tiên tri đã bị phá vỡ rồi, vụ án mạng sắp xảy ra đã được ngăn lại, nhưng không phải vậy. Bụng Haruko bỗng ảo ảo chảy máu. Ôi, trên người không có vết đâm, không có vết thương gì cả, chẳng có gì hết, quần áo cũng nguyên vẹn, giống như sinh mệnh bị rút đi từ trong không khí vậy. Điều này có nghĩa là gì? Đó là số mệnh của tờ báo này, dù bạn cứu hay ngăn thế nào, kết cục là không thể thay đổi được. Sau sự việc đó, A Kiệt gặp lại vợ. Vợ anh nói anh đừng tự trách bản thân về chuyện con gái nữa, rồi từ túi lấy ra tấm ảnh đó, ý là người tiếp theo sẽ chết chính là anh. Rồi dẫn A Kiệt đến một bệnh viện tâm thần, tính đi tìm manh mối xem sao. Đến bệnh viện tâm thần rồi, bác sĩ kể cho hai người nghe một ca bệnh, nói là nửa năm trước bệnh viện tiếp nhận một bệnh nhân có tâm thần không bình thường. Chỉ trong nửa năm, cơ thể vi phạm quy luật tự nhiên, từ một đứa trẻ hơn 10 tuổi biến thành một cụ già hơn 80 tuổi, da khô teo lại, lão hóa toàn thân, đầu cũng hói hết. Nhưng đó vẫn chưa phải điều quái dị nhất. Điều kỳ lạ nhất là gì? Nó không kiểm soát được bản thân, cứ viết về các tai nạn, các vụ án mạng, viết lung tung khắp tường khắp sàn, chỗ nào cũng có. Tiêm thuốc an thần cũng không ăn thua. Về sau bút bị tịch thu hết, nó dùng ngón tay cắn cho chảy máu, không xong thì dùng cả phân của mình để viết. Nhưng mà những thứ nó viết đó đều xảy ra thật. Cuối cùng sau nửa năm vật lộn, đứa trẻ đó cũng chết. Nghe xong những chuyện này, đi. Thế là về nhà chờ chết thôi. Từ ngày hôm đó lời nguyền bắt đầu bám lấy anh. Hôm đó đang dạy học bỗng mất kiểm soát bản thân, cứ viết liên tục lên bảng. Viết cái gì? Chính anh cũng không biết. Nhưng đám học sinh nhìn vào thì bị ám ảnh vì những thứ anh viết rùng rợn quá. Khi tỉnh lại, bản thân cũng không biết chuyện gì xảy ra. Tối về ngang qua siêu thị, nhìn thấy bản tin trên TV. Ôi trời, bản tin đó giống y chang những gì anh viết ban ngày lên bảng, chính xác không sai một chữ, địa điểm nào bao nhiêu người chết giống y hệt. Tối hôm đó vợ anh lái xe đến tìm, bước vào nhà thì thôi rồi, nhà cửa bừa bộn, anh cũng bắt đầu viết lên khắp nơi rồi, từng chỗ nào cũng có chữ. Nhưng vợ anh nói với anh, cô tìm được manh mối về người Quy Điền mà người thầy từng nhắc, và còn có địa chỉ của ông ta nữa. Thế là hai người bàn bạc, quyết định thử thêm một lần, cố gắng thêm một chút. Hai người theo địa chỉ đó tìm đến một căn nhà nhỏ tồi tàn ở vùng quê. Trong nhà đó chất đầy những tờ báo tiên tri đã bị đốt, mỗi tờ tương ứng với một tai nạn đã xảy ra trước đó. Và bên trong chiếc tủ bị vỡ trong căn phòng đó, A Kiệt tìm thấy một đống băng video được ghi năm mấy ngày mấy, phân loại rõ ràng lắm. Anh lấy cuộn cũ nhất ra bật lên xem, thì trong hình là video quay năm 1992. Người đàn ông trong băng chính là Quy Điền, người đã nghiên cứu về tờ báo. Ông ấy làm gì? Ông ghi lại toàn bộ trải nghiệm của mình. Ông nói năm 1992 lần đầu tiên nhận được tờ báo tiên tri này, ông kha cứng đầu không được, tôi không tin cái thứ này lại có thể kỳ lạ đến vậy. Ông liền nhốt mình trong căn phòng nhỏ đó và dùng máy quay phim tự ghi lại, giống như quay vlog vậy, ghi lại cuộc sống hàng ngày xem rốt cuộc có thay đổi gì không. Nhưng cụ già này rất tốt bụng, mỗi lần nhận được báo lại lén đến báo cho những gia đình có tên trong đi. Trên người ông bắt đầu nổi những đốm đen, những đốm đen đó ngày càng lan rộng ra, ngày càng nhiều hơn. Chỉ vài chục ngày, như cái nọc độc già cỗi ấy, một cụ già tốt bụng biến thành trông như quỷ vậy, khắp người đầy đốm đen, toàn thân hết rồi. Trong đoạn video cuối cùng, ông không biết bị thứ gì thu hút đi mất ra khỏi khung hình và không bao giờ quay lại.
Khi A Kiệt và vợ anh theo hướng Quy Điển đã đi trong video tìm ngược lại, trong phòng bên cạnh thấy một vết đen hình người. Điều đó có nghĩa gì? Có nghĩa là Quy Điển cuối cùng đã hóa thành tro bụi, vẫn không thoát khỏi lời nguyền này. Hai người về nhà rồi ngồi tổng kết lại, cơ bản rút ra mấy điểm. Ai mà nhận được tờ báo đó rồi thì coi như đã bị nhắm vào, ai dám cứu người dám tiên tri thì sẽ bị phản lại. Nổi đốm đen, lão hóa nhanh chóng, tinh thần sụp đổ và cuối cùng biến mất như Quy Điển. Sau khi hai người hiểu rõ rồi, hai người ôm nhau lại, đều tuyệt vọng rồi, đã ôm nhau rồi thì hôn nhau thôi. Sau đó thì không có gì hay nữa, cứ bỏ qua đi. Anh em ơi chuyển cảnh nhé. Ngày hôm sau, vợ anh vui vẻ chuẩn bị đi làm. A Kiệt ở nhà tính ngồi đọc sách trau dồi kiến thức, bỗng trên bàn nhảy ra một tờ báo tiên tri mới nhất. Tờ báo viết gì? Lúc 5 giờ rưỡi chiều tàu hỏa bị chật bánh, hơn 100 người chết, và trong danh sách người chết có tên vợ anh. Anh nhìn vào không thể tin được, vợ mới vừa về được lại mất nữa sao? Anh như điên lao thẳng ra ga tàu và còn kịp đúng lúc. Khi tàu sắp đóng cửa anh chạy lên, một tay kéo mạnh vợ xuống. Nhưng kéo vợ xuống rồi, không ngờ vợ anh và bạn thân lên tàu cùng nhau, người bạn thân không xuống được. Tàu đúng giờ khởi hành và đúng giờ chật bánh, cô bạn thân tắt thở tại chỗ, thảm lắm, mặt cũng biến dạng rồi. Lần này cộng với lần ngăn cản trước đó, lời nguyền bắt đầu phản lại anh, cánh tay A Kiệt bắt đầu nổi đốm đen. Lúc này có người đột nhiên gõ cửa, vợ anh không muốn anh ra mở. A Kiệt cũng nghĩ thôi, chuyện đến thì không tránh được. Vợ anh mở cửa ra vẻ còn giận, anh vừa mới đề nghị ly hôn với em xong, giờ lại tìm em làm gì vậy? Rồi đóng sầm cửa lại, quay người lại. Chớp mắt lại anh xuyên đến bệnh viện tâm thần, nhìn thấy đứa trẻ trong bệnh viện tâm thần khi nãy, đứa trẻ đó đang bỏ về phía anh, tay chân không còn mà vẫn cứ bỏ về phía anh. Sợ quá, rồi lại xuyên về cuộc gặp trước, lại xuất hiện bên cạnh Haruko. Haruko lại nói với anh rằng không phải lỗi của thầy, cái chết của em là không thể thay đổi được. A Kiệt sụp đổ rồi, tôi thay đổi cái gì được đây? Em đang đùa tôi đấy à? Cứ kéo tôi đi khắp nơi, đừng tra tấn tôi nữa, không được thì giết tôi đi. Đang tuyệt vọng như vậy bỗng nghe thấy một giọng nói, giọng của ai? Chính là người thầy của vợ anh, chụp cho anh một tấm ảnh có vẻ như để động viên, nói vài câu động viên anh. Lúc này A Kiệt bỗng như hiểu ra điều gì đó, sau đó một cái lại xuyên không gian. Lần này xuyên đến đâu? Cái bốt điện thoại 3 năm trước, 1 phút cuối cùng trước khi con gái anh mất. Mọi chuyện vẫn chưa xảy ra, con bé vẫn đang bị kẹt dây an toàn trong xe tải cũng sắp đến rồi. Lần này A Kiệt không do dự, anh lao ra kéo vợ ra khỏi xe trước. Anh thở phào nhẹ nhõm. Khi vợ anh đang ngồi khóc trên đất, đang đau lòng thì một tờ báo từ trên trời bay xuống phía con gái anh. Như nạn nhân trên tờ báo lần này đã đổi người rồi. Đổi thành ai? Đổi thành A Kiệt, chứng tỏ lời nguyền này vẫn chưa biến mất, lời tiên tri vẫn tiếp tục. Nhưng theo tôi hiểu thì sau khi anh chết thì tờ báo mới đổi tên nạn nhân thành anh. Vậy có phải anh đã chủ động dùng sinh mạng của mình để hiến tế, đổi lấy sự sống cho vợ và con không? Rồi anh đã phá vỡ quy tắc đó. Không biết tôi hiểu đúng không? Tôi đoán ý nghĩa đại khái là vậy. Nếu có anh em nào hiểu rõ hơn, hãy vào phần bình luận cùng thảo luận nhé. Oh,